Mệt thì quay về, núi có ma. Một câu nói tưởng chừng nhưng đơn giản, tuy nhiên nó sẽ gợi lên những suy nghĩ ma mị đối với những ai một mình lẻ loi độc hành trên con đường rừng này. Đây là những từ tôi tìm thấy được trên một tảng đá đường lên chùa Linh Sơn Tự ở núi Chứa Chan. Câu chuyện núi có ma dường như rất đổi quen thuộc đối với những người đã và đang sinh sống hàng ngày trên khu vực này. Tôi viếng cảnh núi vào một ngày nắng yếu, những tia nắng thưa thớt không xuyên qua nổi những tán lá rừng rậm rạp. Và giờ đây, còn vài bước chân nữa tôi sẽ đặt chân đến ngôi chùa cổ Lâm Sơn Tự. Hai bên là hai vị hộ pháp vẫn đứng đó bao năm tháng để bảo vệ sự linh thiêng cho ngôi chùa. Đến nơi đây tôi như lạc giữa sự tĩnh lặng, chỉ có tiếng gió, tiếng lá rừng xào xạc, đôi lúc lại có tiếng chim rừng kêu văng vẳng bên tai. Núi rừng đã tô vẽ cho ngôi chùa một cảnh sắc tuyệt đẹp và một không gian tĩnh lặng đến kỳ lạ và mê hoặc lòng người. Điều đó càng làm cho ngôi chùa càng trở nên linh thiêng, huyền ảo. Và dường như tôi muốn mình cứ lạc mãi vào cảnh sắc này để thỏa sức tận hưởng sự yên tĩnh và bình yên của ngôi chùa cùng với cảnh sắc tuyệt vời ở vùng rừng núi. Ôi, nó ăn banh hết trơn rồi chú ơi. Các loại con cây chùm nho xanh này đi. Wow, quá trời chùm nho này, còn mấy ký, ký mấy á chú. Dạ, chùm xanh trên mấy chùm nữa. Ôi ơi, cái chùm kia ăn nát hết. Với đó nguy hiểm quá, không có hái được. Ở đâu? Ngay trong giữa, ngay trong giữa. Ăn được không? Tay lưỡi chữ thơm mà không? Chùm này hả chú? Rồi đi thôi. Quá đẹp. Khi tôi còn đang say sưa tận hưởng những sản vật đơn giản của rừng, thì những câu chuyện tâm linh kỳ lạ, những thế giới huyền ảo dường như vẫn còn gắn liền trong tâm thức của những người đã và đang hàng ngày mưu sinh trên cánh rừng này. Những câu chuyện về ma rừng dường như quá đổi quen thuộc đối với các chú ở đây. Và đối với tôi, đây là một thế giới tâm linh đầy màu nhiệm. Điều đó đã cuốn hút tôi trong những hành trình này để tìm hiểu, để cảm nhận được những điều bí ẩn của thế giới đó. Tuy nhiên có lúc tôi lại cảm giác như mình đang lạc lõng trong chuyến hành trình đó. Và cũng có lúc tôi cảm giác như mình vừa chạm tay vào cõi thiêng liêng. Bởi vì trên những hành trình như thế này, tôi cũng đã chứng kiến được những hiện tượng kỳ lạ và được lắng nghe những câu chuyện bí ẩn về thế giới tâm linh mà dường như cơ duyên đã sắp đặt cho tôi gặp được những người đã và đang đi trên con đường tâm linh đầy bí ẩn này. Bước qua khỏi chùa Lâm Sơn Tự và men theo những bậc thềm đá cũ đầy rêu phong, giờ đây tôi đã đứng bên cạnh một am thờ nhỏ đơn sơ của hai người thợ rừng. Am thờ được xây dựng đơn sơ bằng những loại gỗ rừng có sẵn ở đây và được lợp bằng mái tôn và được che chắn bằng những tấm bạt cũ. Tuy nhiên, đối với hai người thợ rừng này, dường như ngôi am thờ rất đổi linh thiêng và họ cảm nhận được rằng đấng thần linh đã và đang ngự trị trong ngôi am thờ này. Bởi vì
Các chú biết được rằng có một sợi dây linh thiêng vô hình nào đó đã và đang kêu gọi họ và hướng dẫn họ đi theo con đường tâm linh, và hàng ngày như vậy các chú phải lên trên đây để thắp hương khấn vái, và giống như có các chú đã và đang trò chuyện với những vị thần linh ở trong đây. Mặc dù ngôi am thờ đơn sơ, nhưng tôi hiểu được sự thành kính mà các chú dâng lên đấng thần linh. Và bên trong ngôi am thờ này, tôi thấy có 6 tượng Phật Dược Sư, một tượng Địa Tạng Bồ Tát và 2 vị hộ pháp đang đứng canh giữ cho chốn bình yên này, và một vài tượng của các đấng thần linh khác. Vậy Đức Phật Dược Sư là ai? Ngài là một vị Phật thông suốt tất cả các y dược của thế gian và xuất thế gian. Ngài có thể chữa trị hết tất cả các bệnh khổ của chúng sinh, những điên đảo vọng tưởng do tham sân si phiền não gây ra. Đức Phật Dược Sư là một đấng giác ngộ, có lòng từ bi mẫn vô lượng đối với hết thảy chúng sinh. Ngài hộ trì chúng sinh tránh khỏi những đớn đau về tâm hồn và thể xác, khỏi những hiểm nguy chướng ngại, và giúp họ trừ diệt tam độc tham sân si, cội nguồn của mọi bệnh tật và nguy hại. Ngài là đấng y vương toàn giác. Khi còn đang hành đạo Bồ Tát, Ngài đã phát ra 12 nguyện lớn có công năng cứu giúp hết thảy chúng sinh bị đối rách bệnh tật, thân hình xấu xa, chuyển nữ thành nam, khiến họ được đầy đủ các thiện căn và thành tựu sở nguyện. Thứ nhất, phát hào quang chiếu sáng mọi chúng sanh. Thứ hai, cho chúng sanh biết đến nhất thiết trí của mình. Thứ ba, cho chúng sinh thực hiện được sở nguyện. Thứ tư, hướng dẫn chúng sinh đi trên đường đại thừa. Thứ năm, giúp chúng sinh giữ giới hạnh. Thứ sáu, giúp chữa lành các bệnh do sáu giác quan sinh ra. Thứ bảy, chữa bệnh thuộc về thân tâm cho mọi chúng sinh. Thứ tám, cho phụ nữ tái sinh trở thành nam giới. Thứ chín, tránh cho chúng sinh khỏi rơi vào tà kiến và giúp trở về chính đạo. Thứ 10, tránh cho chúng sinh sinh vào cõi ác và được sinh vào cõi lành. Thứ 11, đem thức ăn cho người đói khát. Thứ 12, đem áo quần cho người rét ướt. Bên cạnh 6 bức tượng Phật Dược Sư, còn có một bức tượng cũ kỹ của Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát. Thì theo sách Nhà Phật Đại Thừa thì Địa Tạng Vương Bồ Tát có ghi lại rằng vô lượng kiếp thuở quá khứ, từ thời Đức Phật Liên Hoa Mục Như Lai, Ngài Địa Tạng là một hiếu nữ tên là Quan Mục, có nhiều phước đức, nhưng mẹ của Quan Mục lại là người rất ác, tạo vô số ác nghiệp. Khi mạng chung, bà bị đọa vào địa ngục. Quan Mục tạo nhiều công đức hồi hướng cho mẹ và nhờ phước duyên cúng dường một vị A-la-hán. Vị thánh này đã cho biết mẹ cô đã thoát khỏi cảnh địa ngục và sinh vào cõi người, nhưng vẫn còn chịu quả báo, nên vẫn còn sinh vào nhà nghèo hèn, hà tiện, lại bị chết yểu. Vì lòng thương mẹ và chúng sinh, Quan Mục đã đối trước Đức Phật Liên Hoa Mục Như Lai phát nguyện: từ ngày nay nhận đến sau 100.000 muôn ức kiếp, trong những thế giới nào mà các hàng chúng sinh chịu tội khổ nơi địa ngục cùng 3 đường ác đạo, con nguyện cứu vớt chúng sinh đó, làm cho tất cả đều thoát khỏi chốn địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh. Những kẻ mắc phải tội báo như vậy thành Phật cả rồi, sao con mới thành bậc chánh giác? Đó là toàn bộ lời phát nguyện của một vị Đại Bồ Tát với tâm từ bi rộng lớn cao thượng. Tạm biệt ngôi am thờ đơn sơ mộc mạc của các chú. Chúng tôi bước trên con đường rừng để đi tìm những câu chuyện mới lạ trong hành trình này. Mặc dù ngôi am thờ đơn sơ giản dị, nhưng các chú vẫn ngày đêm canh giữ, chăm sóc và tu bổ cho ngôi am thờ này trở nên trang nghiêm hơn và ấm cúng hơn. Và có những câu chuyện tâm linh mà trong khuôn khổ video này tôi không thể nào kể hết cho các bạn nghe được. Và thế giới tâm linh không đơn giản như chúng ta nghĩ. Có những hiện tượng tâm linh, những câu chuyện tâm linh đầy huyền bí. Tuy nhiên, thế giới ấy vẫn có một nguyên tắc nhất định. Chỉ có những người hữu duyên mới có cơ hội tiếp cận những điều vĩ đại đó.